chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá top 10 hồ nước ngọt có diện tích lớn nhất nước Việt Nam mình nhé. Những hồ nước sau có thể là hồ tự nhiên do thiên nhiên hình thành, hoặc có thể là hồ nhân tạo do con người xây dựng để lưu trữ nước. Ở vị trí thứ 10 là hồ Gươm, Hà Nội. Hồ Gươm hay còn gọi là hồ Hoàn Kiếm là một hồ nước ngọt nằm giữa lòng thủ đô Hà Nội. Hồ gắn liền với truyền thuyết vua Lê Lợi trả gươm cho vua Vàng vào giữa thế kỷ thứ 15. Giữa hồ có tháp rùa, cạnh hồ có đền Ngọc Sơn. Xung quanh hồ còn có những di tích lịch sử khác như tượng vua Lý Thái Tổ, tháp Bút, đền thờ vua Lê. Hồ gắn liền với nhiều di tích lịch sử của dân tộc. Do vậy, nhiều văn nghệ sĩ đã lấy hình ảnh hồ Gươm làm nền tảng cho các tác phẩm của mình. Diện tích bề mặt 12 ha, chu vi 1.750m và độ sâu trung bình từ 1 đến 1m4. Vị trí thứ 9 là hồ Sương Hương, Lâm Đồng. Hồ Sương Hương là một hồ đẹp nằm giữa trung tâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Xung quanh hồ có rừng thông, các bãi cỏ, vườn hoa. Đây là địa điểm du khách ưa thích khi đến tham quan thành phố Đà Lạt. Hồ Sương Hương là một hồ nhân tạo có chu vi khoảng 5 km, rộng 25 ha. Vị trí thứ 8 là hồ Tơ Nưng, Gia Lai. Hồ Tơ Nưng là một hồ nước ngọt nằm phía tây bắc thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, cách trung tâm thành phố khoảng 7 km, nằm trên cao nguyên địa hình bằng phẳng, cao khoảng 500m so với mực nước biển. Hồ là nơi sinh sống rất nhiều loài chim. Hồ còn là vựa cá lớn nhất của tỉnh Tây Nguyên, gồm đủ các loại cá nước ngọt như cá chép, cá chấm, cá troi, cá chày và cá đá. Hồ Tơ Nưng được Bộ Văn hóa Thông tin cấp bằng di tích vào năm 1988. Diện tích bề mặt hồ là 228 ha, độ sâu trung bình từ 1,2 đến 1,9m. Vị trí thứ 7 là hồ Lắc. Hồ Lắc là một hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất tỉnh Đắk Lắk. Xung quanh hồ có các dãy núi lớn được bao phủ bởi các cánh rừng nguyên sinh, những kiến trúc lịch sử như biệt điện của Hoàng đế Bảo Đại, nhà dài của người Mờ Nông. Hồ rộng trên 500 ha, mặt hồ luôn xanh thẳm, xung quanh hồ được bao bọc bởi các dãy núi cao, nên mặt nước hồ luôn phẳng lặng. Theo truyền thuyết, hồ được tạo ra bởi anh hùng Lắc Liên, người dân tộc Mờ Nông. Vị trí thứ 6 là hồ Biển Lạc, Bình Thuận. Hồ Biển Lạc thuộc xã Gia An, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận. Đường đến hồ gập ghềnh và khá xa khu dân cư. Vì vậy, đây là địa điểm thu hút các tay phượt đến trải nghiệm. Từ xa, hồ Biển Lạc hiện ra như một bức tranh thủy mạc. Mặt hồ không chút gợn sóng, rất thanh bình và yên ải. Diện tích hồ khá rộng, khoảng 1.000 ha. Đứng trước hồ tựa như đứng trước mặt biển mênh mông. Vì vậy, hồ có tên gọi là Biển Lạc. Vị trí thứ 5 là hồ Tây, Hà Nội. Hồ Tây còn gọi là hồ Mù Sương, Tây Hồ, là hồ lớn nhất ở thủ đô Hà Nội. Đến hồ Tây vào bất cứ thời điểm nào, bạn có thể khám phá những nét đặc trưng hiếm có, thư giãn với không khí trong lành và dòng nước mát mẻ. Là một hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất ở nội thành thủ đô Hà Nội. Hồ có diện tích hơn 500 ha với chu vi khoảng 14,8 km. Vị trí thứ 4 là hồ Ba Bể, Bắc Kạn. Hồ Ba Bể nằm trong vườn quốc gia Ba Bể, thuộc xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn. Hồ Ba Bể nằm trong top 20 hồ tự nhiên lớn nhất của thế giới, được hình thành từ cách đây hơn 200 triệu năm. Đây là hồ nước ngọt thiên nhiên lớn nhất ở Việt Nam, với tổng diện tích quy hoạch và bảo tồn là 10.048 ha. Hồ nhận nước từ hai con sông chính ở đầu nguồn phía Nam và đổ vào sông Năng tại phía Bắc. Hồ chưa bao giờ bị cạn khô, nước luôn trong và sạch. Hồ có độ sâu trung bình từ 17 đến 23m, sâu nhất là 35m. Hồ chứa khoảng 90 triệu mét khối nước. Vị trí thứ 3 là hồ Thác Bà, Yên Bái. Hồ Thác Bà là nguồn cung cấp nước cho nhà máy thủy điện Thác Bà. Ngoài ra, hồ Thác Bà còn được biết đến là địa điểm du lịch hấp dẫn với những cảnh quan đẹp và cuốn hút. Hồ Thác Bà thuộc vùng đất của hai huyện Lục Yên và Yên Bình của tỉnh Yên Bái, có diện tích khoảng 23.400 ha và diện tích mặt hồ là 19.050 ha, với nhiều hòn đảo và các dãy núi tạo nên cảnh quan hữu tình. Vị trí thứ 2 là hồ Dầu Tiếng. Hồ Dầu Tiếng là một trong những hồ nước nhân tạo, không chỉ là nguồn cung cấp nước trọng yếu của lưu vực mà còn sở hữu vẻ đẹp non xanh nước biếc, trở thành địa điểm du lịch hấp dẫn của nhiều du khách. Vị trí địa lý của hồ Dầu Tiếng tiếp giáp ở 3 tỉnh Tây Ninh, Bình Dương và Bình Phước,
trong đó lưu vực chủ yếu nằm trên địa phận huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh. Hồ được khởi công xây dựng vào năm 1981 và hoàn thành vào năm 1985. Diện tích mặt hồ lên đến 270 km², dung tích chứa khoảng 1,58 tỷ mét khối nước. Ở vị trí thứ nhất là Hồ Trị An, Đồng Nai. Hồ Trị An là một hồ nước nhân tạo nằm trên sông Đồng Nai, thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai. Hồ là nơi chứa nước cung cấp hoạt động cho nhà máy thủy điện Trị An. Hồ Trị An mang vẻ đẹp hữu tình của nước, của cây xanh và những hòn đảo nhỏ. Một chuyến khám phá trên lòng hồ, thưởng thức những món ngon của hồ sẽ làm cho chuyến du lịch của bạn càng trở nên ý nghĩa và thú vị hơn. Ngoài ra, du khách còn có thể tham quan rừng quốc gia Nam Cát Tiên ở thượng nguồn. Hồ Trị An là một hồ nước ngọt nhân tạo với diện tích khoảng 323 km². Hồ gắn liền với công trình thủy điện Trị An, được xây dựng trong 7 năm và hoàn thành vào năm 1991. Công trình có ý nghĩa tổng hợp, bảo đảm cung cấp điện cho các tỉnh thành phía Nam, cung cấp nước canh tác cho tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và một phần của thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra, hồ còn có tác dụng điều tiết lũ, nuôi trồng thủy sản và du lịch. Video của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy nhấn nút đăng ký, like hoặc chia sẻ. Hoặc các bạn có thể đóng góp ý kiến của mình vào bình luận bên dưới nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.